ông là chủ của laboratoire ở đường Yên Đỗ á. Ông mới thấy tôi hải quân, ông mới cặp với tôi, ông nói thôi bây giờ tôi ra đây là để mà tôi chở 3 cái thuốc tôi về Sài Gòn, mà giờ tôi có tàu rồi, thôi bây giờ là sáng mai anh thiếu tá này tới lái chiếc tàu này đi vô. Thì ông hẹn với tôi cái tối đó đi tới gặp ông. Thì sáng bữa sau là định đi qua bên bến Sơn Trà này, để cái tàu đó mà ông đi vô Đồng Nam, đi vô Nam đi đâu. Thì ông thấy cái hoàn cảnh đó, cái ông nói bây giờ thôi, bây giờ thoát thân thôi, chứ không có thuốc thân nữa, tại vì ra thấy bị ông đẩy rồi nghe. Thì sáng bữa sau khoảng 10 giờ tôi xuống với ông đi thì đưa qua bên Sơn Trà, thì xuống chiếc tàu cá. Thì tôi vừa mới cái thằng thợ máy nó vừa đề má ra, cái tôi vừa cho chiếc tàu ra cái ở tự nhiên có mấy tiếng súng bắn anh. Thì té ra anh du kích, anh đứng đó, anh mới nói rằng bây giờ nước nhà đã giải phóng rồi, các bác các chú không gì đâu hết, không đi, ở lại đi, chứ giờ giải phóng rồi cái kia. Thì tôi mấy cái ông đúng nó dạ không, tôi qua anh kia. Thì trong lúc đó là ông nhái tôi là cứ về tàu, tôi về ra nữa, cái ông nó châm cái thằng du kích đó, nó châm cổ súng của trong tàu, nó nói nếu mà tôi nói các bác không nghe thì tôi bắn tàu, tôi bắn chết rồi ra cái xong rồi thôi phải vô thôi. Vô đó là tôi bị kẹt vào Đà Nẵng. Xong rồi thì coi như tôi ở trong đó là khoảng 2 ngày 3 ngày. Thì lúc đó là bị cộng nó vô, nó kêu tất cả sĩ quan chế độ cũ trình diện. Thì trình diện thôi. Thì tôi thấy mấy anh sĩ quan ở vùng đó tập trung hết trong mấy chỗ trường học nó bắt ngồi xuống hết. Tôi không có trình diện. Thì trong mấy ngày mà đi lang thang ở Đà Nẵng tôi không có trình diện. Tôi không trình diện thì tôi không biết tính sao. Tôi tính cách mà cái tình cờ tôi đi chỗ chợ cậu, tôi là gặp cái anh đó là ảnh là chủ tiệm vàng ở chỗ ở Quế. Thì cái anh đó là anh quen thân của tôi, là ảnh có 2 đứa em mà nó học thêm với tôi lúc mà tôi còn học ở cuộc học đó là lúc tôi còn học ở đại học thì nó thêm. Nhưng mà ông sau đó đây tôi qua Sài Gòn tôi lên tôi làm ăn có tiền này kia, thì mỗi lần ông vô Sài Gòn ghé tôi cũng chơi, thì tôi tiếp đãi ông rất là niềm nở, cho nên ông rất là thân tình tôi. Ông gặp tôi cũng ngạc nhiên, ông nói tại sao mà cậu ra đây làm chi. Thì tôi mới kể cho ông nghe câu chuyện mà ông anh rể tôi, ông mới kêu tôi cậu cứu tôi ra cứu. Ông mới nói ông mới kêu tôi về nhà ăn cơm. Ông nói trời ơi, ông anh rể của cậu ác quá vậy, tại sao mà ông là lừa cậu ra ngoài đây để cậu bỏ trong đó cậu 9 đứa con, rồi trong đó vợ của em làm sao mà nó lo cho được hay kia. Ông kêu về nhà ăn cơm cái tôi mới kể cho ông nghe là tôi đem tiền ra cái tôi bị thằng lính Việt Đông Quân nó giật trên phi trường. Bây giờ trong túi tôi còn có 50 ngàn này. Ông mới thấy ông bây giờ em phải bằng mọi cách, em phải bây giờ vì cậu nó mới vô đó, nó chưa kiểm soát kịp đâu, em không trình diện là em khôn em kiếm cách em trốn, em về trong đó cho với vợ con với gia đình em, chứ ở trong đó một mình vợ và em một mình 9 đứa con, nó không có sợ nổi đâu, cái tội nghiệp lắm. Ông lấy cái xe Honda Đam ông đưa cho tôi, rồi ông đưa cho tôi 2 lượng vàng, mà tôi nói em còn 50 ngàn mà tôi không nhận. Ông nói bây giờ đó ông nói với tôi, ông nói bây giờ đó anh cho em không lấy, ít bữa nó bị cộng nó vô nó không lấy hết của anh thì thả anh cho em, nó có hơn cũng để nó vô lấy. Thì ông nói biết cái ông tôi mới nhận cái 2 lượng vàng đó. Ông cho cái Honda, lấy cái Honda ông cho tôi đổ xăng, cái tôi chạy thử, tôi chạy xong tôi ông mua cho tôi một cái nón tơ bèo, cái nón cái du kích ông mua cho tôi để giúp rau, tôi mặc đồ giống y du kích tôi chạy vô tới bến Tiền, tôi đi ngon tôi thấy mấy cây xăng bị cộng nó niêm hết,
nên mấy cái tôi quay trở về về ông nói vậy, tôi nói mấy cái xăng bây giờ đó nó niêm hết rồi, và chạy không ra đó thì hết xăng là không có chạy được. Cái về cái ông nói như vậy thì giờ em đi xe đạp. Do đó ông mới đưa xe đạp cho tôi, cái xe đạp cũng ngon lắm. Xe đạp rồi ông mới ngay ông đưa tôi đi xe đạp. Tôi hơi ông bà lo cho tôi đi xe đạp. Tôi đi đó mía, tôi đi mía của tôi tới Quảng Ngãi. Đấy, tới Quảng Ngãi thì tôi đi bằng ngày, đi ban đêm thì cứ nằm đại cái chỗ nào đó gặp quán thì nằm trước quán này vậy. Tôi vô tới Quảng Ngãi thì đúng là cái may mắn cho tôi mà nếu lúc mà tôi ở Quảng Ngãi mà nếu mà tôi lên quê tôi đó thì chắc bây giờ tôi xanh cỏ rồi. Tại vì quê tôi đó Việt Cộng á, nó bắt cái trò trơn từ nghĩa là binh nhì cho tới thiếu quý trung quý gì, nghĩa là làng xã gì nó tập trung mà nó giết cả cái là 700-800 người mà nó chôn ở trong đâu núi Bình Cường. Mà nếu mà tôi về chắc nó bắt nó giết hết. Tôi lên cho nó về, mà tôi là không ghé nhà đâu. Tôi đi ngang qua Quảng Ngãi, tôi đi miết vô tới Cẩm Ranh. Tôi tới Bà Ngòi, tôi đi tới Bà Ngòi thì tôi tới Bà Ngòi thì tôi mới xuống chỗ cầu Bà Ngòi. Tôi thấy bên phía Cẩm Ranh tôi thấy còn tàu của không phải tàu hải quân mà tàu của mấy chiếc tàu hàng nó đậu đâu mà. Cái tôi mới gặp cái thằng nó có chiếc cũng như chiếc ghe nhỏ, chiếc ghe con giống như xe ghe taxi với cái taxi. Tôi tới tôi nói bây giờ cậu đưa tôi đi ra ngoài đó, tôi đưa ra cầu lưng vào. Mà thằng tội nghiệp nó bị tôi lên, cái nó bị tôi là nằm xuống chứ đừng có ngồi. Tức là nó nằm xuống cho thôi mấy vụ kích nó thấy nó bắn ra. Cái tôi nằm xuống, nó chở tôi ra tới bệnh từ phía Cẩm Ranh đó. Nó chở khoảng từ chỗ đó mà từ Bà Ngòi đó mà chạy tới Cẩm Ranh thì khoảng 4-5 chạy đường biển ở chừng 5-7 cây số rồi, 5-7 cây số rồi chạy ra nó tội nghiệp lắm. Tôi đưa những vào nó lấy, nó tôi giúp ông thôi, tôi không lấy tiền. Nên nó vô quanh cái chỗ nó quanh vô liền. Tôi lên cái chiếc tàu hàng đó, thì cái tàu đó của Đại Hào. Xong rồi cái nó chở tôi cái tàu hàng đó ra, cái nó chở đông lắm người trời. Vì lúc đó là trên tàu đó là cả mấy ngàn người, 5-7 ngàn người trời. Rồi nó là đói khát, nó là nhịn đó, nó chở vào tới Vũng Tàu. Rồi tới Vũng Tàu thì tôi lên Vũng Tàu, tôi về nhà. Tôi về nhà trước khi Sài Gòn mất. Tôi về nhà khoảng 20 cái ngày 20 tháng 4 rồi. Tôi về sau 10 ngày sau Sài Gòn mới mất. Đại khái như vậy. Thì sở dĩ 30 tháng 4 mà tôi không có đi là tại vì tôi không biết làm sao, mà hậu đó đâu có biết ngoại quốc nó thế nào đâu. Rồi tôi 9 đứa con với hơi bà già nữa này kia đó, ra làm sao mà sống. Tôi nói về cái khoảng mà khoảng đường mà khoảng 20 tháng 4 là trên đường mà tôi đi từ Vũng Tàu về nhà tôi ở Sài Gòn, thì mặc đồ sơ sát hết, nhưng mà chân thì đi chân không. Mà đi tới chỗ lúc đó là Sài Gòn bắt đầu là người ta barrier hết, người ta không có cho mà dân ở ngoài kia tôi vụt ảo sợ không kiểm soát được. Thì tôi đi tới chỗ Thủ Đức thì có trạm quân cảnh với cảnh sát, nó chặn tất cả mấy cái xe đò, nó chặn nó xét hết cái người ấy. Thì tôi mới nói với chú quân cảnh đó, tôi nói rằng tôi là thiếu tá hải quân. Thì nó dòm tôi, nó dòm trước dòm sau dòm tới lui, nó nghi tôi là không phải thiếu tá hải quân.
Nó dồn mà nó không nói ra, nó có vẻ nghi tôi. Cái xong cái nó vô đâu trong bên trong mà nó gặp một sếp của nó. Cái chập ra có một thằng thiếu quý con cảnh nó ra. Nó ra cái nó hỏi tôi anh là anh nói anh là thiếu tá Hải Quân phải không? Tôi nói vâng, tôi thiếu tá Hải Quân.